Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Kỷ nguyên công nghiệp mới, chương trình tin tức chuyên biệt về khu công nghiệp và hệ sinh thái sản xuất Việt Nam. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần trên VTV9. Ngay bây giờ, hãy cùng điểm qua những thông tin nổi bật nhất. Ngành gỗ Việt Nam vượt mốc 17 tỷ đô la Mỹ kim ngạch xuất khẩu, giữ vững vị thế tại thị trường Mỹ. Rà soát khu vực đông lao động, phục vụ công tác chăm lo giáo dục mầm non. Khu công nghệ số tập trung, điểm đến mới tạo đà phát triển cho doanh nghiệp công nghệ. Bất chấp hàng loạt khó khăn chưa từng có từ thị trường quốc tế và biến đổi khí hậu, năm 2025 ghi dấu mốc lịch sử của ngành gỗ Việt Nam khi kim ngạch xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ lần đầu vượt mốc 17 tỷ đô la Mỹ. Theo số liệu từ Hải quan Việt Nam, con số này tăng gần 6% so với năm 2024, tạo nên một cột mốc đáng nhớ trong bối cảnh năm 2025 được đánh giá là một trong những năm khó khăn nhất của ngành gỗ. Trong đó, xuất khẩu sang thị trường Mỹ đạt 9,46 tỷ đô la Mỹ, tăng 4,4% so với năm 2024 và chiếm khoảng 55% tổng kim ngạch xuất khẩu toàn ngành. Thị trường nhà kho xây sẵn tại Việt Nam ghi nhận những bước tiến mạnh mẽ trong năm 2025 với tổng nguồn cung đạt 4,4 triệu m². Theo Tập đoàn Tư vấn Bất động sản Toàn cầu John Lang LaSalle Việt Nam, cả hai miền Nam Bắc đều cho thấy tín hiệu phục hồi rõ nét nhưng cũng đối diện áp lực cạnh tranh ngày càng lớn khi bước sang năm 2026. Dự báo năm nay, thị trường nhà kho xây sẵn sẽ bước vào giai đoạn cạnh tranh khốc liệt hơn. Trong năm qua, khoảng 256.000 m² nhà kho xây sẵn mới gia nhập thị trường miền Bắc, đưa tổng nguồn cung khu vực này lên hơn 2,04 triệu m², tăng đáng kể so với năm trước. Ở miền Nam, đến cuối năm 2025, tổng nguồn cung nhà kho xây sẵn đạt khoảng 2,4 triệu m², tăng hơn 11% so với năm ngoái. Dưới góc nhìn của John Lang LaSalle, bài toán hiệu suất đầu tư, linh hoạt trong chiến lược giá thuê và thích ứng mô hình vận hành sẽ là yếu tố sống còn trong cuộc cạnh tranh nguồn cung nhà kho xây sẵn năm 2026. Năm 2025, doanh nghiệp trong các khu công nghiệp tại thành phố Cần Thơ đạt giá trị sản xuất công nghiệp theo giá so sánh năm 2010 là khoảng 94.770 tỷ đồng. Giá trị xuất khẩu đạt gần 2,3 tỷ đô la Mỹ, nộp ngân sách hơn 4.700 tỷ đồng. Trong năm qua, các khu công nghiệp tại Cần Thơ đã thu hút 6 dự án đầu tư mới với tổng vốn đăng ký gần 802 triệu đô la Mỹ, nâng tổng vốn đăng ký gần 10,3 tỷ đô la Mỹ. Nhờ sự phối hợp hỗ trợ kịp thời của các cơ quan quản lý, doanh nghiệp trong các khu cụm công nghiệp tập trung, cơ bản sản xuất kinh doanh ổn định, duy trì đà tăng trưởng khá, góp phần quan trọng vào giá trị sản xuất công nghiệp, kim ngạch xuất khẩu và nguồn thu ngân sách của thành phố Cần Thơ. Thực hiện theo chỉ đạo của Chính phủ, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các sở ngành, ban quản lý khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao và Ủy ban Nhân dân các xã phường đặc khu phối hợp rà soát, xác định những khu vực đông lao động trên địa bàn thành phố. Yêu cầu được đưa ra nhằm phục vụ triển khai hiệu quả các chính sách phát triển giáo dục mầm non tại các địa bàn tập trung đông lao động. Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan tham mưu ban hành văn bản xác định nơi có nhiều lao động trước ngày 30 tháng 1 năm 2026. Các sở ngành đơn vị liên quan được giao nhiệm vụ tổng hợp số lượng lao động tham gia bảo hiểm xã hội, đối chiếu dữ liệu và xác định các khu vực nơi có nhiều lao động tại thời điểm tháng 12 năm 2025. Ngày 14 tháng 6 năm 2025, Quốc hội khóa 15 đã ban hành Luật Công nghiệp Công nghệ số về việc hình thành khu công nghệ số tập trung, khắc phục nhược điểm còn tồn tại của mô hình khu công nghệ thông tin tập trung trước đây. Nhiều doanh nghiệp đã thấy rõ những cơ hội từ những chính sách thúc đẩy phát triển mô hình này. Ở khu công nghệ số tập trung, doanh nghiệp sẽ được dùng hạ tầng số dùng chung như cloud, data center, phòng lab, siêu máy tính với chi phí thấp nhất, thậm chí là miễn phí. Khu công nghệ số Yên Bình tại tỉnh Thái Nguyên đang được giải phóng mặt bằng, được cho là khu công nghệ số lớn nhất Việt Nam khi hoàn thành. Có quy mô gần 200 ha, tổng mức đầu tư giai đoạn 1 lên đến khoảng 3.500 tỷ đồng, dự kiến đóng góp từ 5 đến 10% GRDP của địa phương, tạo ra khoảng 20.000 việc làm chất lượng cao.
theo nhà đầu tư, những chính sách mới, nhiều điểm vượt trội là chìa khóa then chốt để trong thời gian ngắn, dự án có thể hoàn thiện và xúc tiến kêu gọi đầu tư vào năm 2028. Thứ nhất, về ưu đãi về tài chính vượt trội. Ưu điểm thứ hai là cơ chế luồng xanh hành chính. Các thủ tục đăng ký đầu tư đến cấp phép xây dựng được đơn giản hóa theo cơ chế một cửa tại chỗ, rút ngắn thời gian triển khai dự án từ 20 đến 30% so với trước đây. Ưu điểm thứ ba là hỗ trợ đào tạo và thu hút nguồn nhân lực. Song song với đó là về thuế thu nhập cá nhân cho các chuyên gia về công nghệ. Chính sách này giúp các doanh nghiệp tự tin trong việc chiêu mộ và xây dựng đội ngũ kỹ sư, đội ngũ chuyên gia đáp ứng theo tiêu chuẩn quốc tế. Các khu công nghệ số tập trung còn hướng đến xây dựng hệ sinh thái, nơi mọi doanh nghiệp từ startup đến tập đoàn toàn cầu đều có thể thử nghiệm, sáng tạo và vươn ra thế giới. Đối với lại cái khu công nghệ số tập trung mô hình mới này, nó sẽ mang đến một cái môi trường tập trung hoàn toàn, mang đến một cái số dịch vụ trọn gói cũng như là hỗ trợ các doanh nghiệp công nghệ số hoạt động nó thực tiễn hơn, hiệu quả hơn. Nó sẽ những ưu đãi liên quan cơ sở hạ tầng tính toán hiệu năng cao, hoặc là một số cái đột phá hơn là về cơ chế sandbox. Sandbox ở đây nó không phải là sandbox về mặt công nghệ không, mà nó sandbox về mặt chính sách nữa. Với sự ra đời của các chính sách mới, lĩnh vực công nghệ số cũng sẽ được hỗ trợ từ các ngành khác như ngành điện, môi trường. Từ đó, công nghệ số nói riêng và các lĩnh vực công nghiệp khác nói chung có điều kiện phát triển đột phá hơn nữa. Chỉ với 8 khu công nghệ số tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và Cần Thơ, thời gian qua đã thu hút hơn 630 doanh nghiệp công nghệ số với mức tăng trưởng 20% mỗi năm, tạo việc làm cho hơn 42.000 lao động chất lượng cao, gấp đôi so với năm 2013. Nội dung phóng sự vừa rồi cũng đã mang đến một vài nét về khu công nghệ số tập trung, cũng như là cơ hội từ mô hình mới này. Để có thể hiểu rõ hơn về sự đột phá trong chính sách phát triển khu công nghệ số tập trung, cũng như là hiệu quả mà nó tác động đến sự phát triển kinh tế xã hội của cả nước nói chung và địa phương nói riêng, bản tin Kỷ nguyên công nghiệp mới đã có buổi phỏng vấn với Giám đốc Công viên Phần mềm Quang Trung, là một trong những khu công nghệ số hàng đầu tại Việt Nam. Xin cảm ơn ông đã tham gia buổi phỏng vấn của Đài truyền hình Việt Nam. Thưa ông, thì những quy định mới như luật công nghiệp công nghệ số được ban hành thì sẽ phân cấp mạnh mẽ cho Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh liên quan đến các vấn đề về khu công nghệ số. Như vậy, với việc phân cấp mạnh mẽ như thế này sẽ tạo điều kiện cho các khu công nghệ số tập trung như là QTSC sẽ có thuận lợi hơn như thế nào trong việc phát triển? Luật công nghiệp công nghệ số và các nghị định hướng dẫn hiệu lực từ đầu năm 2026 sẽ tạo ra những cơ hội giúp chuyển biến rõ rệt và tích cực đối với các khu công nghệ số tập trung như Công viên Phần mềm Quang Trung QTC, trong cả thu hút đầu tư lẫn phát triển dài hạn. Trong đó là luật phân cấp mạnh mẽ, giảm rào cản thủ tục, tăng tốc triển khai các khu công nghệ số tập trung, rút ngắn 50% thời gian thủ tục hành chính, tạo sự chủ động trong quá trình quy hoạch phát triển hạ tầng số phù hợp với đặc thù của địa phương, giúp cho QTC chủ động hơn rất nhiều trong việc thu hút các nhà đầu tư. Cái thứ hai là cơ chế chính sách ưu đãi vượt trội, tạo cái môi trường đất lành cho nhà đầu tư. Luật cũng yêu cầu nhà nước đầu tư vốn ngân sách nhà nước cho các hạ tầng số thiết yếu dùng chung thì sẽ tạo ra những cơ chế mới giúp cho QTC tăng tốc phát triển các hệ sinh thái đổi mới sáng tạo, đưa QTC trở thành trung tâm công nghệ số hàng đầu của Việt Nam và khu vực. Thưa ông, để các khu công nghệ số tập trung phát triển hơn nữa trong tương lai thì chúng ta cần hoàn thiện thêm về những lĩnh vực gì, ví dụ như là chính sách, hạ tầng hay là nhân lực, và nguyên nhân vì sao ạ? Để các khu công nghệ số phát triển bền vững và tạo được sức mạnh trong giai đoạn mới thì cần tiếp tục hoàn thiện đồng bộ cơ chế cả về chính sách, hạ tầng cũng như là nguồn nhân lực. Trong đó là chính sách giữ vững vai trò dẫn dắt, định hướng cho sự hình thành và phát triển của hệ sinh thái công nghệ số. Chính sách không chỉ cần ổn định, minh bạch mà còn phải đúng tính linh hoạt. Hạ tầng cũng đóng góp vai trò là nền tảng đảm bảo cho các hoạt động nghiên cứu sản xuất, cung cấp dịch vụ số được triển khai thông suốt và an toàn, hiệu quả. Nhân lực chính là yếu tố then chốt thúc đẩy cái chất lượng tăng trưởng. Xin cảm ơn ông về cuộc trao đổi. Xin cảm ơn phóng viên. Qua đây chúng ta có thể thấy chính sách, hạ tầng và nhân lực là ba trụ cột quyết định sự phát triển bền vững của các khu công nghệ số. Những chia sẻ vừa rồi của chuyên gia đã thay cho lời kết của chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.